Rồi bây giờ xin mời hai đội sẵn sàng ạ. Sẵn sàng. 3, 2, 1, bắt đầu. Anh. Đúng rồi. Đây nè, đây nè. Đúng rồi. Đúng rồi. Đây nè, đây nè. Đúng rồi, bên đây. Rớt ra ngoài rồi. Rớt ra ngoài đâu có tính đúng không? Rớt ra ngoài không tính nha. Hay quá. Coi chừng rớt ra ngoài. Sao giúp đỡ đẻ vậy? Ôi nó khó nha. Anh ơi, đúng rồi, anh miết nó vô, anh miết nó vô. Hay quá. Để anh giúp cho. Hay quá. Ủa trời ơi. Đúng rồi, đẻ đi em, đẻ đi, sắp ra rồi. Con trai thằng gái. Gái em ơi, trời ơi, nó dính tay trai rồi. Hiểu ơi, cứu ơi. Đúng rồi. Lùi lại. Đúng rồi. Cắn. Lên, đó. Trời ơi. Lớp em. Tôi bắt áp em. Mình lại bốn trái rồi kìa. Trời ơi, anh ơi, đừng có tiểu phẩm nữa đi. Vô nhanh đi anh bắt. Trời ơi, tao lấy cây dít vậy. Bỏ cái cây đi. Trời ơi, anh quên anh biết hình con rùa thiệt rồi. Tuấn kìa, đá trứng anh đi. Sợ hãi quá. Ê, bên mình đang thua đó, lẹ lên. Mẹ anh ơi, đúng rồi, xuống đi anh ơi. Tuấn. Nhẹ cho em, nhẹ dính đi. Trời ơi. Trời ơi. Ủa? Lắc ơi. Ủa? Hả? Ờ. Đi anh. Lắc đi anh. Ủa gì vậy? Ăn vàng. Máy ơi, ăn vàng mà đây nhiều quá nè. Đâu có. Có một trái à. Rồi đi em. Rồi anh Quy ơi. Quy dữ vậy. Trời ơi. Trời. Nè hứng nè, hứng vô cái người anh luôn. Đúng rồi. Đau quá. Em cho anh chơi. Máu quá vậy. Đó. Đúng rồi. Hay quá. Tao mệt quá. Hay quá. Lẹ đi em ơi. Ơi quay sau lưng trước đi. Hay quá em, trả đi. Trả đây. Hay quá. Được không? Ở đây mình làm được không? Ở đây phụ được chứ. Tại sao bé không lắc? Lắc đi. Anh mệt quá. Đỡ giùm anh cái, anh xin chín coi. Đỡ lẻ nè. Đỡ. Lẻ đi, biết ơi. Trời hay vậy. Lắc đi anh, nhiệt tình lên. Không dùng tay. Không dùng tay, anh nhúng anh làm gì được chứ. Nè. Anh đang rủ cái áo thôi mà. Ây da. Gì vậy?
hay quá vậy nha. Giả trang trời ơi. Từ bao giờ mà em trở thành con người vậy nhá? Ủa bà giật nha đi. Ủa làm gì vậy anh Huy? Kéo đi. Trời ơi. Trời ơi. Bớ người ta. Trời ơi. Mười chín. Mười chín kìa anh ơi. Bác ơi anh bụng quẩy ra đi bác. Sáu. Bốn. Ba. Hai. Một. Hết giờ. Đứng lên. Đứng lên. Em mệt quá. Rồi xin mời tổng kết đi ạ. Mười ba. Mười bốn. Mười bốn bây giờ hoài chứ. Rồi như vậy là lượt chơi này hoài nhau.